những bài thơ hay cho bé mầm non bài thơ yêu mẹ mẹ đi làm từ sáng sớm dậy thổi cơm kho thịt cá em kề má được mẹ thơm ôi mẹ ơi yêu mẹ lắm bài thơ đi học đúng giờ em đang say ngủ quên cả giờ rồi chú đồng hồ nhắc mau mau dậy thôi gà trống dậy sớm mèo lười ngủ trưa còn em đi học đi cho đúng giờ bài thơ xe chữa cháy mình đỏ như lửa bụng chứa nước đầy tôi chạy như bay hết vang đường phố nhà nào bốc lửa tôi dập liền tay ai gọi chữa cháy có ngay có ngay Bài thơ bắp cải xanh Bắp cải xanh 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 mát Lá cải bắp Sắp vòng tròn Bút cải non Nằm ở giữa Em thích lắm Cây bắp cải xanh Bài thơ lời chào Đi về con chào mẹ Ra vườn cháu chào bà Ông làm việc trên nhà Cháu lên chào ông ạ à. Lời chào thân thương quá làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa, cháu kính yêu trao tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Bài thơ mười quả trứng tròn, mười quả trứng tròn, mẹ gà ấp ủ, hôm nay ra đủ, mười chú gà con, lòng đỏ trắng tròn, thành mỏ thành chân, cái mỏ tí hon, cái chân bé xíu lông vàng mắt dịu, mắt đèn sáng ngời người chú gà ơi ta yêu chú lắm bài thơ bạn mới bạn mới đến trường hãy còn nhút nhát em dạy bạn hát rủ bạn cùng chơi cô thấy cô cười cô khen đoàn kết đồng dao về cũ ngồi chơi trên đất là cũ xu hào tập bơi dưới ao đền xì củ ấu không cần phải nấu củ đậu mắt lành lợn thích củ hành chó đòi diền xã củ lạc đến hạ có hạt uống bia nước mũi ông hề là củ cà rốt bài thơ quả thị vàng như mặt trăng treo trên vòm lá da nhẵn miệng màng thị ơi thơm quá Bài thơ kẹo ngọt, kẹo ngọt, kẹo ngọt, ngậm hoài thích ghê, nhưng bé hãy nhớ, đánh răng kỹ nè, kẹo không răng súng, xấu lắm bé ơi, đừng trách kẹo ngọt, tại mình đó thôi.